Trong quá trình các bạn sử dụng mực phun xăm, liệu các bạn có biết được rằng dòng mực mà chúng ta đang sử dụng có gốc màu như thế nào và khi lên môi màu sắc sẽ chuyển biến ra sao chưa ạ? Có một cái màu mực xử lý mà nếu như các bạn mua thì thực sự là nó rất là phí tiền luôn đấy ạ. Cho nên là chúng ta không nên mua cái màu mực này mà chúng ta hoàn toàn có thể mix được một cách vô cùng đơn giản từ hai màu sẵn có của chúng ta. Xin chào các bạn, mình là Quỳnh Nga, giám đốc của Học viện Natalie PMU and Academy. Hôm nay Quỳnh Nga sẽ ở đây để chia sẻ với các bạn cách swatch các màu mực phun xăm để chúng ta có thể nhận diện những yếu tố mà Quỳnh Nga vừa kể trên nhé. Thêm một điều nữa, Quỳnh Nga ngày hôm nay sẽ chia sẻ với các bạn một số các cái bí kíp để chúng ta có thể mix ra được nhiều màu mực từ những màu cơ bản, giúp các bạn có thể tiết kiệm chi phí, không cần phải mua quá nhiều chai mực mà vẫn có thể đạt được các cái hiệu quả như mong đợi. Để có thể swatch màu mực của chúng ta một cách cực kỳ hiệu quả thì Quỳnh Nga sẽ hướng dẫn các bạn với một số các công cụ và dụng cụ đơn giản sau đây. Chúng ta sẽ cần một tờ giấy trắng, một khay đựng nước và tăm bông. Quỳnh Nga sẽ bắt đầu swatch các cái màu mực của dòng mực Swan mà Quỳnh Nga đang sử dụng cho mọi người xem để làm ví dụ nhé. Chúng ta sẽ sử dụng một đầu tăm bông nhúng vào trong nước để làm ẩm tăm bông của chúng ta nhé. Sau đó chúng ta sẽ nhỏ một giọt mực vào đầu tăm bông và tiến hành swatch ra tấm giấy trắng này nhé. Đây là cách mà Nga swatch màu mực. Thì chúng ta có thể nhìn thấy là ở cái phần màu nhạt nhất này, đó chính là màu khi mà lên môi của khách hàng trông sẽ như thế nào đấy ạ. Và đó cũng chính là biểu hiện cái gốc màu mực phun xăm mà chúng ta đang sử dụng. Các bạn hoàn toàn có thể ứng dụng cái cách swatch này để swatch tất cả các dòng mực của mình, bao gồm cả mực lông mày, để biết là mực lông mày của mình nó là mực màu nâu nóng hay là màu nâu lạnh nhá. Tương tự mình sẽ đi tiếp với các màu mực tiếp theo. Đây chính là swatch của 7 màu mực phun xăm của hãng mực Swan mà Quỳnh Nga tin dùng. Các bạn hoàn toàn có thể áp dụng cái cách swatch mực này cho các dòng mực mà các bạn đang sử dụng để biết được dòng mực đó nó có gốc mực là gì, khi lên trên da mày, da môi thì nó sẽ chuyển biến ra sao nhá. Tiếp theo đây Quỳnh Nga cũng sẽ hướng dẫn các bạn một số các bí kíp để chúng ta có thể mix mực từ những màu cơ bản tạo ra những cái màu xử lý, những cái màu phun đặc biệt để giúp chúng ta có thể tiết kiệm được mực hơn nhá. Mỗi một hãng mực phun xăm thì ở cùng một màu sắc nó sẽ có những cái sắc độ mực và cường độ mực khác nhau. Ví dụ như cùng là một màu cam thì mỗi một hãng mực sẽ ra những cái màu cam khác nhau. Tuy nhiên nguyên lý thì nó cũng sẽ chung là một nguyên lý thôi. Nên là ngày hôm nay Quỳnh Nga sẽ sử dụng màu mực Swan để pha màu cho mọi người xem. Và đây cũng là một cái ví dụ khá là cụ thể và chi tiết. Thì tùy theo từng cái dòng mực mà các bạn đang sử dụng, các bạn có thể gia giảm để nó phù hợp hơn với cái cường độ và sắc độ mực của các bạn nhé. Đầu tiên là Nga thấy có một màu mà chúng ta rất là hay sử dụng, đó chính là màu cam. Tuy nhiên là màu cam nếu như chẳng may các bạn bị hết thì các bạn sẽ làm như thế nào? Và liệu màu cam có phải là màu bắt buộc mà các bạn phải mua hay không? Thì Nga có thể mix được màu cam từ hai màu cấp 1 cơ bản của nó. Đó chính là màu đỏ và màu vàng, là màu số 1 và màu số 5. Bây giờ mình sẽ mix cho mọi người xem nhé. Mình sẽ lấy một giọt số 1 màu đỏ tươi và một giọt số 5 màu vàng nhé. Rồi bây giờ mình sẽ trộn lên nha. Đó, mọi người thấy hay không? Như vậy là nó sẽ chuyển sang một cái màu cam. Nhiều bạn hỏi Quỳnh Nga rằng là chị ơi, pha màu cam đỏ như thế nào? Pha màu đỏ cam như thế nào? Nghe đã thấy là nó rất là đơn giản rồi đúng không các bạn? Nhưng mà nhiều bạn lại không biết điều đó. Thế thì muốn pha màu đỏ cam thì đơn giản là các bạn tăng đỏ lên một chút là ok. Mà các bạn muốn mix ra màu cam đỏ thì các bạn có thể tăng sắc tố vàng lên. Hoặc là nếu như các bạn vẫn còn màu cam thì các bạn mix luôn, trực tiếp tăng cam nhiều hơn đỏ thì sẽ ra màu cam đỏ mà thôi. Cho nên các bạn không cần thiết là phải mua thêm màu cam đỏ hay là màu đỏ cam, mà các bạn chỉ cần một màu đỏ và một màu vàng là có thể mix được màu cam này, màu cam đỏ này và màu đỏ cam như các bạn mong muốn nhá. Tiếp theo nữa thì có nhiều bạn hỏi Nga là bây giờ cái màu hồng cánh sen thì mix như thế nào? Có rất là nhiều các cô, các mẹ rất thích màu hồng cánh sen. Thì màu hồng cánh sen pha rất là dễ nha. Màu hồng sẽ được tạo ra từ gì? Nó sẽ được tạo ra từ màu đỏ và màu trắng. Và để ra được màu hồng cánh sen thì Nga sẽ sử dụng màu số 6 là màu đỏ đậm nhá. Và sau đó thì Nga sẽ kết hợp với cả màu trắng nhé. Các bạn có thể thay thế màu trắng bằng màu da hoặc là màu sữa cũng được. Đây, Nga có thể thay thế màu trắng bằng màu số 7 hoặc là màu số 2. Bởi vì hai cái mực này là nó có rất là nhiều hàm lượng trắng ở trong đó. Cụ thể ví dụ như Nga sẽ sử dụng màu số 7 đi.
Giờ mình sẽ trộn lên. Rồi, mọi người đã thấy màu hồng cánh sen chưa ạ? Màu hồng cánh sen hay màu hồng 10 giờ ấy, thì các bạn thích đậm hơn thì các bạn sẽ tăng cái màu số 6 nhiều hơn. Còn mà thích nó bớt hồng cánh sen hơn thì các bạn có thể tăng cái màu số 7 lên nhá. Có nhiều bạn còn hỏi Quỳnh Nga nữa là thế màu hồng baby thì pha như thế nào? Thì màu hồng baby thì Nga sẽ sử dụng màu số 4. Đây là cái tông màu hồng tương đối sáng và có ánh cam khá là nhẹ. Nga sẽ kết hợp pha với cả màu số 2 nhé. Rồi mình sẽ cho một xíu màu số 2. Thì tùy theo các bạn thích nó baby cỡ nào thì các bạn sẽ gia giảm màu số 2 cho phù hợp. Mình muốn cái tông nó sáng thì mình sẽ tăng màu số 2 lên. Còn mình thích cái hồng baby đấy nó có độ rõ một chút thì chúng ta sẽ tăng cái màu hồng lên nha. Ngoài ra thì Quỳnh Nga còn có một cái bí kíp để mà mix ra được một cái màu mực mà nó lại vừa tươi mà lại vừa rõ màu một chút. Đây là cái nhu cầu mà rất nhiều các khách hàng đang yêu cầu. Nghĩa là họ muốn một cái màu không có quá nhạt mà nó phải rõ màu đậm một chút nhưng mà lại phải tươi. Thì Nga sẽ hay sử dụng đó chính là màu số 4. Để cho cái màu số 4 này nó là màu hồng, nó có một chút ánh cam. Mình muốn cho tươi hơn thì Nga sẽ mix thêm với cả màu số 3 là màu cam thì sẽ giúp cho màu số 4 trở nên tươi hơn. Tuy nhiên khi mà chúng ta mix bất kỳ màu gì với màu cam thì nó cũng sẽ khiến cho màu đó trông cảm giác sáng hơn, thì cảm giác sẽ gây ra cái tình trạng là nhìn thấy như là nó bị nhạt đi vậy. Cho nên là mình sẽ tăng cái cường độ của mực bằng việc là mình có thể mix thêm với một xíu màu 1. Thì ba cái màu này khi mà mình mix với nhau thì nó sẽ tạo ra một cái tông màu hồng khá là tươi, sáng nhưng mà lại không có bị nhạt nhá. Bây giờ Nga sẽ mix cho mọi người xem nha. Mình sẽ lấy màu số 4 nhiều một chút nha. Một xíu màu cam và một xíu màu đỏ. Rồi bây giờ chúng ta sẽ trộn lên nha. Đó, mọi người sẽ thấy là đây là một cái tông hồng rất là trend, nó rất là tươi mà nó lại không có bị xến xúa nha mọi người nhá. Đây là cái tông màu mà khách hàng của Nga rất là ưa chuộng. Và với cái tông màu này thì có thể đưa lên trên những cái nền môi mà nó chỉ bị thâm nhẹ cũng có thể bật tông lên luôn được mà không cần phải khử thâm nhá. Ngoài ra nữa thì Nga còn thấy là có một cái màu mực xử lý mà nếu như các bạn mua thì thực sự là nó rất là phí tiền luôn đấy ạ. Cho nên là chúng ta không nên mua cái màu mực này mà chúng ta hoàn toàn có thể mix được một cách vô cùng đơn giản từ hai màu sẵn có của chúng ta. Đó chính là màu gì ạ? Màu mà chúng ta hay sử dụng để xử lý lông mày chủ đỏ là màu xanh ô liu. Và màu xanh ô liu này không cần phải mua nhé các bạn nhé. Các bạn chỉ cần mix giữa màu vàng và một chút xíu màu đen là chúng ta có thể tạo ra được màu xanh ô liu chuẩn đẹp nhé. Nga sẽ lấy màu vàng. Màu vàng mình sẽ sử dụng hơi nhiều một chút xíu nhé. Ví dụ các bạn sử dụng một cái chum mực màu vàng của các bạn khoảng 5 giọt màu vàng thì các bạn sẽ chỉ sử dụng tới 1 giọt màu đen thôi nhé. Đây, mọi người sẽ thấy một cái điều cực kỳ kỳ diệu. Ngay lập tức là màu mực của chúng ta nó sẽ có màu xanh ô liu luôn. Màu xanh ô liu là màu không thể thiếu được khi mà các bạn xử lý lông mày chủ đỏ. Tuy nhiên để mà phải mua một chai mực thì thật sự quá là lãng phí. Chúng ta rất ít khi dùng đến cho nên là chúng ta có thể mix được từ những cái màu cơ bản. Sẽ rất là tiết kiệm cho các bạn nhé. Trên đây là Quỳnh Nga vừa chia sẻ với các bạn cách mix ra một số các cái màu mực mà khách hàng thường hay ưa thích và yêu cầu chúng ta thực hiện. Cộng với nữa là màu mực giúp chúng ta có thể xử lý mà không cần phải mua quá là nhiều. Và những chia sẻ vừa rồi Nga tin chắc rằng sẽ giúp các bạn tiết kiệm được kha khá mực đấy ạ. Tuy nhiên màu sắc trên thế giới thì có rất nhiều và vô cùng đa dạng. Và trong cái thời lượng tương đối ngắn ngủi này thì Quỳnh Nga chỉ có thể chia sẻ được bấy nhiêu thôi. Các bạn hoàn toàn có thể vận dụng những cái kiến thức căn bản về màu sắc để thỏa sức sáng tạo, tạo ra nhiều màu sắc phong phú hơn nữa nhé. Hy vọng rằng những chia sẻ vừa rồi của Quỳnh Nga hữu ích và các bạn thật sự thích nó. Nếu các bạn yêu thích những video của Quỳnh Nga thì đừng quên like, subscribe, bật chuông để nhận thông báo và theo dõi các kênh của Quỳnh Nga nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Bye bye!